chính phủ Mỹ có nguy cơ đóng cửa, nhưng đó chưa phải là điều đáng sợ nhất. Hãy tưởng tượng, người thuyền trưởng của con tàu kinh tế thế giới, Fed, đột nhiên bị bịt mắt giữa cơn bão. Chuyện gì sẽ xảy ra? Một cú bẻ lái sai lầm có thể nhấn chìm tất cả. Tưởng tượng bạn đang là cơ trưởng của chiếc máy bay chở khách lớn nhất thế giới, bay qua một vùng thời tiết cực đoan, bão tố mịt mù. Mọi hành khách, tương đương với hàng tỷ nhà đầu tư trên toàn cầu, đều đặt trọn niềm tin vào bạn. Nhưng rồi, một sự cố không tưởng xảy ra. Toàn bộ màn hình điều khiển, các thiết bị đo lường tốc độ, độ cao, phương hướng bỗng nhiên tắt phụt. Bạn hoàn toàn bị mù. Bạn không biết mình đang bay lên hay lao xuống, không biết phía trước là trời quang mây tạnh hay là một ngọn núi khổng lồ. Sự hoảng loạn đó, thưa quý vị và các bạn, chính là bức tranh chính xác nhất mô tả Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed, cơ quan tài chính quyền lực nhất hành tinh, ngay trong thời điểm này, khi chính phủ Mỹ chính thức đóng cửa. Đây không phải là một bộ phim giả tưởng. Đây là một thực tại đáng báo động đang diễn ra. Một cuộc đấu đá chính trị tại Washington đã vô tình bịt mắt người phi công của nền kinh tế toàn cầu và tạo ra một vết nứt mà chúng ta chưa thể lường hết được hậu quả. Vết nứt này không chỉ ở Mỹ, nó có thể lan rộng và gây ra những cơn địa chấn tài chính ngay tại Việt Nam, ảnh hưởng trực tiếp đến tài sản và các quyết định đầu tư của mỗi chúng ta. Để hiểu tại sao người phi công quyền lực này lại bị bịt mắt, chúng ta phải bắt đầu từ nguồn cơn của vấn đề, sự kiện chính phủ Mỹ đóng cửa. Vậy, sát đao thực chất là gì và tại sao nó lại có sức công phá khủng khiếp đến vậy trong bối cảnh hiện tại? Chúng ta sẽ đi thẳng vào phân tích cốt lõi ngay sau đây. Và đặc biệt, ở phần cuối video, tôi sẽ tiết lộ một nghịch lý, một yếu tố ẩn giấu mà rất ít chuyên gia đề cập đến, thứ có thể quyết định thị trường sẽ sụp đổ hay hồi sinh trong gang tấc. Hãy cùng theo dõi đến cuối cùng. Trước hết, chúng ta cần hiểu đúng bản chất của việc chính phủ Mỹ đóng cửa. Nghe thì có vẻ tận thế, nhưng thực chất đây là một cơ chế đặc thù trong hệ thống chính trị Hoa Kỳ. Nó không có nghĩa là toàn bộ nước Mỹ ngừng hoạt động. Nó xảy ra khi Quốc hội, bao gồm Thượng viện và Hạ viện, không thể thông qua các dự luật chi tiêu cần thiết để tài trợ cho hoạt động của chính phủ. Hãy hình dung nó giống như một công ty mà hội đồng quản trị không thể thống nhất được ngân sách hoạt động cho năm tới. Khi đó, công ty buộc phải cho một phần nhân viên không thiết yếu tạm thời nghỉ việc không lương. Các bộ phận không cấp bách phải tạm ngừng hoạt động cho đến khi ngân sách được thông qua. Tại Mỹ, cuộc chiến này thường là kết quả của sự đối đầu gay gắt giữa hai đảng Dân Chủ và Cộng Hòa. Họ sử dụng việc phê duyệt ngân sách như một con tin để đàm phán, để ép đối phương phải chấp nhận các yêu cầu chính sách của mình, ví dụ như các vấn đề về y tế, nhập cư hay trần nợ công. Trong lịch sử, Mỹ đã trải qua nhiều lần đóng cửa, có lần chỉ vài ngày, nhưng cũng có lần kéo dài hàng tuần lễ. Hầu hết các lần trước đây, thị trường tài chính chỉ phản ứng nhẹ, vì họ tin rằng các chính trị gia rồi sẽ đi đến một thỏa hiệp. Vậy tại sao lần này lại khác? Tại sao cộng đồng tài chính toàn cầu lại lo sợ đến vậy? Sự khác biệt nằm ở thời điểm. Lần đóng cửa này diễn ra vào một trong những giai đoạn nhạy cảm nhất của kinh tế thế giới sau đại dịch. Chúng ta đang đứng ở ngã ba đường. Lạm phát toàn cầu tuy đã hạ nhiệt nhưng vẫn còn rất dai dẳng. Các ngân hàng trung ương, đứng đầu là Fed, đang phải đi trên dây. Họ cần phải giữ lãi suất đủ cao để kiềm chế lạm phát, nhưng không được quá cao để đẩy nền kinh tế vào suy thoái. Đây là một nhiệm vụ đòi hỏi sự chính xác gần như tuyệt đối, giống như một bác sĩ phẫu thuật đang thực hiện một ca mổ não. Và để làm được điều đó, họ cần một thứ quan trọng hơn bất cứ thứ gì khác, dữ liệu. Đó chính là lúc vấn đề thực sự bắt đầu. Cục Dự trữ Liên bang Mỹ hoạt động dựa trên một nhiệm vụ kép, ổn định giá cả, kiểm soát lạm phát và tối đa hóa việc làm. Mọi quyết định tăng, giảm hay giữ nguyên lãi suất của họ đều nhằm cân bằng hai mục tiêu này. Và để biết được nền kinh tế đang nóng hay lạnh, thị trường lao động đang mạnh hay yếu, họ cần những con số chính xác được cung cấp bởi các cơ quan chính phủ. Hãy nói về hai chỉ số quan trọng nhất. Thứ nhất là chỉ số giá tiêu dùng, CPI, do Cục Thống kê Lao động công bố. Nó giống như chiếc nhiệt kế của nền kinh tế, đo lường mức độ thay đổi giá của một giỏ hàng hóa và dịch vụ. Nếu CPI tăng cao, nghĩa là lạm phát đang nóng lên, Fed có lý do để tăng lãi suất. Nếu CPI giảm, họ có thể cân nhắc nới lỏng. Thứ hai là báo cáo việc làm phi nông nghiệp, Non-Farm Payroll, cũng do BLS công bố. Nó cho biết có bao nhiêu việc làm mới được tạo ra mỗi tháng, tỷ lệ thất nghiệp là bao nhiêu.
Đây là thước đo sức khỏe của thị trường lao động. Một thị trường lao động mạnh mẽ cho phép Fed mạnh tay tăng lãi suất mà không sợ gây ra suy thoái ngay lập tức. Bây giờ, hãy quay lại thực tại. Khi chính phủ đóng cửa, các cơ quan như Cục Thống kê Lao động cũng phải cho nhân viên nghỉ việc. Điều đó có nghĩa là gì? Sẽ không có báo cáo CPI, sẽ không có báo cáo non-farm payroll. Dòng dữ liệu sống còn này bị cắt đứt. Người phi công phép, người đang phải đưa ra quyết định có thể định hình vận mệnh kinh tế toàn cầu trong cuộc họp sắp tới, bỗng nhiên không còn bất kỳ thông tin nào về tình hình thực tế. Họ còn lại 3 lựa chọn, và lựa chọn nào cũng tồi tệ. Lựa chọn thứ nhất, hành động dựa trên dữ liệu cũ. Đây là điều cực kỳ nguy hiểm. Nền kinh tế thay đổi hàng ngày. Quyết định dựa trên thông tin của 1-2 tháng trước chẳng khác nào lái xe về phía trước nhưng chỉ nhìn vào gương chiếu hậu. Lựa chọn thứ hai, không làm gì cả, tức là tạm dừng việc tăng lãi suất và chờ đợi. Nghe có vẻ an toàn, nhưng nếu lạm phát tiềm ẩn vẫn còn cao, việc chần chừ này sẽ gửi đi một tín hiệu sai lầm cho thị trường. Lựa chọn thứ ba, và cũng là tệ nhất, phỏng đoán. Họ sẽ phải hành động dựa trên cảm tính và các mô hình dự báo. Một quyết định sai lầm dựa trên phỏng đoán có thể đẩy cả thế giới vào một cuộc suy thoái sâu hoặc một vòng xoáy lạm phát mới. Sự bất định chính là kẻ thù lớn nhất của thị trường tài chính, và việc Fed bị mù dữ liệu đã tạo ra một vùng bất định khổng lồ. Một vấn đề tưởng chừng chỉ của riêng nước Mỹ giờ đây lại trở thành vết nứt lan rộng ra toàn bộ hệ thống tài chính toàn cầu, thông qua 3 hiệu ứng domino chí mạng. Hiệu ứng domino thứ nhất, sự hỗn loạn của đồng đô la Mỹ. Đồng USD là đồng tiền dự trữ của thế giới. Khi thị trường không thể đoán được hành động tiếp theo của Fed, đồng USD sẽ biến động cực kỳ khó lường. Đối với Việt Nam, sự biến động này ảnh hưởng trực tiếp đến tỷ giá đô la Mỹ trên Việt Nam đồng. Nếu USD tăng giá, gánh nặng nợ nước ngoài của các doanh nghiệp Việt Nam sẽ tăng lên. Chi phí nhập khẩu cũng tăng, gây áp lực lên lạm phát. Ngược lại, nếu USD giảm giá, hàng xuất khẩu của chúng ta sẽ trở nên đắt đỏ hơn. Dù theo kịch bản nào, sự bất ổn của tỷ giá cũng gây khó khăn cho doanh nghiệp và ngân hàng nhà nước. Hiệu ứng domino thứ hai, dòng vốn tháo chạy. Giới đầu tư tài chính ghét nhất là sự không chắc chắn. Khi trung tâm tài chính thế giới trở nên mờ mịt, họ có xu hướng rút vốn khỏi các thị trường rủi ro hơn như Việt Nam để tìm đến các hầm trú ẩn an toàn như vàng. Chúng ta có thể sẽ chứng kiến một làn sóng bán dòng của các nhà đầu tư nước ngoài trên thị trường chứng khoán, gây áp lực lớn lên chỉ số VN Index. Dòng vốn FDI cũng có thể bị chững lại. Hiệu ứng domino thứ ba, và cũng là nguy hiểm nhất, sự xói mòn niềm tin. Tài chính, về bản chất, được xây dựng trên niềm tin. Việc chính phủ Mỹ đóng cửa và làm tê liệt cơ quan tài chính quan trọng nhất của mình đã làm xói mòn nghiêm trọng niềm tin đó. Nó cho thấy hệ thống chính trị của cường quốc số 1 thế giới có thể trở nên rối loạn. Vết nứt niềm tin này một khi đã xuất hiện sẽ rất khó để hàn gắn. Nó tạo ra một tâm lý phòng thủ trên toàn cầu, doanh nghiệp hoãn đầu tư, người tiêu dùng thắt chặt chi tiêu. Tất cả những điều đó cộng lại chính là công thức của một cuộc suy thoái kinh tế toàn cầu. Và đây chính là lúc chúng ta phải nói về nghịch lý mà tôi đã đề cập ở đầu video. Vậy là chúng ta đã cùng nhau đi thẳng vào cốt lõi vấn đề, từ những cuộc đấu đá chính trị tại Washington, đến tình thế tiến thoái lưỡng nan của Fed, và cuối cùng là hiệu ứng domino tác động đến toàn thế giới, trong đó có Việt Nam. Vết nứt trong hệ thống đã hiện ra rất rõ ràng. Sự phụ thuộc quá lớn của kinh tế toàn cầu vào sự ổn định chính trị và dữ liệu của một quốc gia duy nhất. Nhưng đây là nghịch lý mà tôi muốn các bạn suy ngẫm. Việc thiếu dữ liệu trong một kịch bản lạ lùng có thể lại chính là lý do buộc Fed phải làm điều mà thị trường mong muốn nhất lúc này, tạm dừng. Bởi vì không có dữ liệu mới để biện minh cho một đợt tăng lãi suất nữa, lựa chọn an toàn nhất cho họ chính là không làm gì cả. Sự bị động bắt buộc này có thể được thị trường diễn giải như một tín hiệu ôn hòa. Trong ngắn hạn, điều này có thể tạo ra một cú hích bất ngờ cho các tài sản rủi ro như chứng khoán. Tuy nhiên, đừng vội mừng. Đây chỉ là một liều thuốc giảm đau tạm thời. Nền kinh tế vẫn đang bay trong bóng tối. Vấn đề gốc rễ là lạm phát và sự bất ổn chính trị vẫn còn đó. Cú hích ngắn hạn này có thể là một cái bẫy tăng giá, bull trap, nguy hiểm trước khi một đợt điều chỉnh sâu hơn diễn ra. Thông điệp cốt lõi ở đây là gì? Trong một thế giới phẳng, một sự kiện chính trị ở bên kia địa cầu có thể trở thành cơn bão tài chính trong chính danh mục đầu tư của bạn.
Sự ổn định mà chúng ta vẫn coi là hiển nhiên thực ra lại vô cùng mong manh. Đầu tư trong giai đoạn này không còn là cuộc chơi của sự liều lĩnh, mà là cuộc chơi của trí tuệ, của sự thấu hiểu các mối liên kết vĩ mô. Để điều hướng thành công qua cơn bão bất định này, thứ chúng ta cần là một chiếc la bàn tri thức đáng tin cậy. Nếu bạn đồng hành cùng tôi đến giờ phút này, tôi tin rằng bạn là một nhà đầu tư nghiêm túc, luôn khao khát trang bị cho mình những kiến thức tài chính sâu sắc và chuẩn xác nhất. Hãy biến sự phức tạp của kinh tế vĩ mô thành lợi thế cạnh tranh của bạn. Nếu bạn muốn tiếp tục cập nhật những phân tích chuyên sâu như thế này, đừng ngần ngại nhấn nút đăng ký kênh Trí Tuệ Tài Chính và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào trong tương lai. Sự ủng hộ của các bạn chính là động lực lớn nhất để chúng tôi tiếp tục sứ mệnh lan tỏa tri thức tài chính. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại.